Sau khi đoạn clip mà bắt gà lan truyền khắp mạng xã hội, ngôi làng nhỏ ở vùng Tây Bắc chìm trong nỗi bất an kéo dài. Ban đầu, mọi người chỉ xem nó như một trò đùa, một video cắt ghép để hù dọa dân mạng. Thế nhưng, những gì xảy ra sau đó liên tiếp trong nhiều đêm liền khiến ai cũng phải rùng mình. Không phải chỉ một nhà, mà hàng loạt camera quanh bản ghi lại những hình ảnh tương tự. Tiếng gà gáy lạc nhịp, bóng người bò trên mái tôn và một bà cụ lạ lùng đi giữa đường mà không hề có bóng dưới chân. Từ đây sự việc không còn là lời đồn nữa. Mọi thứ đều có hình, có tiếng, có thời gian cụ thể. Và điều khủng khiếp nhất là chúng luôn xảy ra đúng khung giờ 11 giờ 40 phút đêm. Hãy đăng ký kênh để cùng tìm hiểu xem điều gì thật sự đang diễn ra vào mỗi đêm trên mảnh đất Tây Bắc này ngay bây giờ nhé. Người đầu tiên phát hiện ra là gia đình ông Dự, ngôi nhà nhỏ nằm sát con suối. Tối hôm đó, khoảng 11 giờ 30 phút, ông đang ngồi bên cửa uống trà thì nghe tiếng gà gáy gấp gáp, kéo dài rồi nghẹn lại giữa chừng. Tiếng gáy ấy không bình thường, nó không trong mà đục, vỡ, như thể bị bóp nghẹt ngay giữa cổ họng. Ông Dự nhíu mày, cầm đèn pin bước ra hiên. Gió vẫn thổi đều, không có ai ngoài sân. Chó nhà bên cạnh thì rít lên vài tiếng rồi cụp đuôi, chui vào gầm giường. Chẳng thấy trộm, ông quay vào, ngồi nghe tiếp. Chỉ vài phút sau, từ mái tôn phía sau chuồng gà, vang lên tiếng lạch cạch rất nhỏ, giống tiếng móng tay gõ lên kim loại. Sáng hôm sau, ông mở lại camera. Và những gì hiện ra trong màn hình khiến ông ngồi chết lặng. Đó là hình ảnh một bóng người đang bò trên mái nhà. Dáng người gầy, tóc dài rũ, mặc áo trắng, quần tối màu. Điều đáng sợ là nó di chuyển bằng cả bốn chi, chậm rãi, từng bước như con vật đang săn mồi. Mỗi khi nó nhấc tay, móng tay chạm vào mái tôn phát sáng nhờ hồng ngoại. Đôi mắt phản sáng, trông như hai hòn than cháy rực. Camera ghi rõ từng cử động. Bóng ấy bò đến sát khu vực chuồng gà, dừng lại, rồi ngẩng đầu nhìn thẳng vào ống kính. Ánh sáng y giờ phản chiếu trong mắt khiến khuôn mặt trông méo mó, xám tro. Không nghe tiếng chân, không tiếng thở, chỉ có một khoảng trống âm thanh kéo dài. Khi ông tua chậm video, ông nhận ra đúng lúc bóng ấy xuất hiện, âm thanh mic bị nuốt mất hoàn toàn trong 2 giây. Không tiếng gió, không tiếng dế, chỉ là khoảng không im phăng phắc. Ngay sau đó, bóng ấy trườn ngược ra phía mép mái. Tay trái cầm vật gì đó trắng lóa, lắc nhẹ như một con gà đang giãy. Rồi toàn thân mờ dần giữa không khí, biến mất chỉ trong 3 khung hình. Đoạn clip ấy lan khắp nhóm Zalo trong làng chỉ sau vài giờ. Người xem đều thề rằng họ nhìn thấy rõ nó không phải người thật. Bởi nếu là trộm, sao có thể bò im lặng trên mái tôn mỏng như vậy? Nếu là trò dựng, sao cảm biến camera vẫn báo có người thật đúng khoảnh khắc ấy? Từ đêm đó, cả bản không ai dám ngủ sớm. Mỗi khi gió nổi lên, tiếng mái tôn rung khẽ, ai nấy đều nín thở lắng nghe. Có người nói thấy cái bóng bò qua mái nhà họ, có người kể nghe tiếng cào trên vách gỗ. Nhưng khi mở cửa ra, sân trống trơn. Một bà cụ hàng xóm bảo, cái đó không phải người, nó là ma đói vía đi bắt gà để ăn hơi sống. Ai nghe gà gáy lạc giờ mà ra xem là dính mắt với nó. Khoảng 3 đêm sau, camera nhà chị Lành ở cuối xóm ghi lại một hiện tượng khác kỳ dị không kém. Lúc đó gần 12 giờ rưỡi, gió nhẹ, con đường đất trước nhà ướt sương. Đèn vàng ở cột điện chiếu mờ, bóng cây chuối hắt dài xuống nền. Ban đầu chỉ có tiếng bước chân lê nhẹ ngoài cổng. Tưởng chồng đi làm ca đêm về, chị Lành mở điện thoại xem camera. Và chỉ thấy một bà cụ mặc áo trắng, váy nâu,
đang đi rất chậm giữa đường. Tay cụ cầm một cái khăn vải cũ cho vào mồm như đang ngấu nghiến ăn rất ngon, vừa đi vừa khom người như tìm kiếm thứ gì. Nhưng điều khiến chị lạnh sống lưng là bà cụ không có bóng. Ánh đèn đường chiếu thẳng, bóng cây rõ ràng, bóng cột điện cũng hiện trên đất. Duy chỉ dưới chân bà cụ trống trơn. Cụ đi ngang qua cổng, đầu hơi nghiêng như lắng nghe gì đó trong sân. Camera phóng cận bắt được rõ khuôn mặt. Mắt trắng đục, không đồng tử già nhằn như nứt. Và miệng thì mấp máy liên tục, dường như đang nói một câu lặp lại. Có gà không, có gà không. Bà cụ dừng lại vài giây trước cổng nhà, ngẩng mắt nhìn thẳng vào ống kính. Ánh sáng đi giờ phản vào mắt khiến toàn bộ màn hình sáng rực. Rồi mất tín hiệu đúng 3 giây. Khi hình trở lại, con đường trống rỗng. Không ai thấy bà cụ đâu nữa. Không tiếng dép, không hơi gió, chỉ còn tiếng chó chu dồn từ xa vọng lại. Sáng hôm sau, chị ra kiểm tra cổng thì thấy một vệt nước đục lấm tấm đất như dấu chân ướt. Nhưng chỉ có 2 dấu đầu tiên, không hề có dấu thứ 3. Cứ như thể người đi đã biến mất giữa bước chân giang dở. Từ đó, tin đồn lan nhanh. Người ta nói bà cụ chính là linh hồn người đàn bà từng chết đói bên bờ suối. Ngày xưa, chuyên đi bán gà cho chợ huyện. Có kẻ còn kể, đêm nào gà gáy lạc giờ, bà sẽ đi qua để xin âm thực. Một vài người hiếu kỳ đã thử dựng camera riêng dọc đường làng. Và kỳ lạ, thay mỗi khi gà trong chuồng gáy, ống kính đều bắt được một bóng đen thấp thoáng lướt qua góc khung hình. Không rõ là người hay xương. Chỉ thấy bóng ấy không đổ xuống đất, di chuyển ngược hướng gió, rồi tan biến. Một tuần sau, hiện tượng lặp lại. Camera, nhà ông Dự tiếp tục ghi được bóng người bò trên mái. Nhưng lần này, hình ảnh rõ hơn. Sáng hôm sau, ông Dự phát hiện mất đúng một con gà trống to nhất. Cửa chuồng vẫn khóa trong, không dấu kéo lê, không máu, không lông. Còn chị Lành, khi xem lại camera, thấy trước khi hình mất tín hiệu, bà cụ khẽ giơ tay, miệng mấp máy. Người ta phóng đại khung hình và đọc được qua cử động môi bà. Cho ta một con thôi. Tin đồn lan khắp nơi. Người dân sợ đến mức không dám để gà qua đêm ngoài sân. Có người còn đem gà ra chợ bán sạch, bảo để trong nhà, nó đến xin không cho thì nó lấy bằng cách khác. Từ đêm ấy làng chìm trong sự im lặng nặng nề. Không còn gà gáy khuya, không còn tiếng chó sủa. Người ta nói, đêm đó là đêm cuối cùng nghe tiếng cánh vỗ trong chùa. Bà cụ người trong clip không ai biết là ai. Không có ai trong vùng nhận ra khuôn mặt ấy. Có người tra sổ hộ khẩu cũ mới nhớ ra 30 năm trước từng có một bà già tên Tòng. Mất mùa đói, chết trong căn chòi bỏ hoang gần bờ suối. Bên cạnh thi thể chỉ có một chiếc túi vải và vài lông gà dính máu. Một người trong nhóm thanh niên tò mò đã tách âm từ clip của chị Lành và phát hiện ra giữa những đoạn mic bị bóp tiếng vẫn còn lại âm thanh cực nhỏ giống giọng người già đang rên khe khẽ. Khi tăng âm lượng, họ nghe được câu này: bóng tao đâu mất rồi. Không ai hiểu câu đó nghĩa gì. Nhưng kể từ khi clip lan truyền, đèn đường trong xóm liên tục chập chờn mỗi đêm 11 giờ. Và mỗi khi ánh sáng mờ đi, bóng cây chuối lại ngắn dần, rồi biến mất. Giờ đây, người dân đã dỡ bỏ hết chuồng gà quanh khu đó. Mỗi khi ai hỏi, họ chỉ lắc đầu, không nhắc lại chuyện cũ. Nhưng những ai từng xem 2 đoạn clip, bóng bò trên mái và bà cụ đi không có bóng đổ, vẫn chưa thể quên cảm giác nghẹt thở khi màn hình chớp sáng. Có người nói, bóng không còn là hình chiếu của thân thể, mà là phần hồn. Khi mất bóng nghĩa là đã rời khỏi thế giới người sống. Con kẻ bò trên mái chỉ là phần còn lại của hồn đó, đang tìm lại bóng mình, tìm lại thứ nó đánh mất giữa đêm năm nào. Và có lẽ, khi ta nghe tiếng gà gáy lạc giờ, khi bóng mình in trên tường chợt nhòe đi rồi tắt, biết đâu đang có một đôi mắt khác nhìn theo từ mái nhà.
chờ ta ngẩng lên mà thôi. Khi không còn bóng, nghĩa là linh hồn chưa đi xa. Nếu bạn từng thấy ai đi đêm mà không có bóng dưới chân, đừng gọi, đừng nhìn. Vì đôi khi, thứ đó không đến để xin gà, mà đến để tìm chính cái bóng của mình. Hãy đăng ký kênh Video Ma Ám. Vì trong tập 3, chúng tôi sẽ tiết lộ đoạn băng chưa từng công bố, ghi lại bà cụ lại đi bắt gà ở làng khác, và câu hỏi vẫn còn bỏ ngỏ. Liệu nó chỉ bắt gà hay còn thứ gì khác nữa?